Quá đã, quá thơm luôn. Kính chào quý vị và các bạn. Hết pin rồi. Ngày mai mới bắt đầu diễn ra lễ hội ngày hội đua bò Bảy Núi An Giang chính thức lần thứ 26 cúp truyền hình An Giang. Và những cái người đến đầu tiên ở tại cái sân đua bò một hoành tráng này sau đài truyền hình An Giang, đó là team của tụi mình. Kế bên mình bên tay phải tôi là Hada, chắc mọi người cũng từng thấy gương mặt này quen thuộc trong cái vụ pha cà phê, phải không? Bên kia nữa là các anh em trong đội quay phim rồi âm thanh này ở kia ha. Đó, Tony Lam mà Quang Minh Cao Quang Minh. Rồi đây là Gia Mỹ, Tâm Ý gia đình là số 1, cũng mà đặt con Trang đi theo, đi phơi nắng cho đen chơi. Rồi còn em gái mặc quần caro đỏ là Oanh Lanh Quanh. Biên tập sản xuất đó, bên kia là con Trang. Hai đây. Xin chào mọi người. Rồi, hôm nay mình cũng tranh thủ để quay là ít phút cho mọi người nhìn thấy trước giờ G. Thật ra thì sáng mai mới bắt đầu, và theo như mình biết thì đó mọi người có thể nhìn thấy phía trước là cái sân đua năm nay rất là to, và sân đua này của huyện Tri Tôn. Năm ngoái chắc quý vị các bạn còn nhớ là trong cái cuộc đua bò lần thứ 25 là chúng ta ở Tịnh Biên ở chùa Thơ Mít. Nhưng mà năm nay thì cũng Tri Tôn cứ mỗi năm được chuyển vậy đó. Năm nay Tịnh Biên, năm sau năm nay Tri Tôn, thì năm sau Tịnh Biên, năm sau Tịnh Biên, thì năm tới nữa Tri Tôn như vậy. Và chắc là ngay cái phần đầu mở video này mọi người đã thấy rồi, sân đua này rất là lãng mạn, khác với cái sân đua trước là phía sau sát ngay phía sau lưng chùa Thơ Mít. Còn ở đây thì phía sau này không phải có chùa mà có nguyên một cái ngọn núi vô cùng đẹp, đó là nó y hệt như ngọn núi Hollywood. Bên kia có cái chữ nhưng mà không phải là chữ Hollywood mà là chữ Tri Tôn. Đố mọi người biết đó là nó là ngọn núi gì. Rồi chắc mọi người không đoán ra đâu, nó núi nào cũng như núi đấy thôi. Đó là núi Cô Tô. Thì phải nói là ở huyện Tri Tôn này sắp tới thì mình nghe nói là Ủy ban nhân dân huyện Tri Tôn, chính quyền Tri Tôn sẽ tổ chức rất nhiều hoạt động mà muốn xây dựng cái khu vực này thành một cái khu du lịch để thu hút du khách về đây. Bởi vì sao? Ở đây là sở hữu rất nhiều cái hồ đẹp. Hồ Tà Pà nè, nghe cái tên cũng mắc cười đúng không? Hồ Ô Thương, rất nhiều cái hồ đẹp và cũng rất nhiều cái mái ngói. Ngồi ở phía này nhìn bên sang tay trái thì sẽ thấy giữa các mảng xanh đó, ngoài những cái rặng núi thì còn có những cái mái ngói đỏ, đó là mái ngói của các ngôi chùa. Ở đây có thể nói là một cái điểm du lịch tâm linh sinh thái, nếu mà chính quyền tổ chức tốt thì chắc chắn ở đây sẽ thu hút rất nhiều du khách đến tham quan ở đây. Và có lẽ cũng chính vì lý do đó mà chính quyền Tri Tôn tổ chức cái sân này. Theo mình biết cái sân đua này là một cái sân đua hoàn toàn mới, nó to quá. Phía bên ngoài còn có dựng cả một cái tượng đài nữa, chút xíu nữa Carmen sẽ dắt quý vị các bạn đi xem thử. Và chúng ta thấy có vẻ như các hoạt động chuẩn bị nó đang rất là chậm chạp đúng không? Hoặc là chúng ta không thấy cái gì hết, tại vì sáng nay là người ta đã lo là cắm cờ hết rồi. Cắm cờ, cắm bảng tài của nhà tài trợ luôn, là number one cola của Dr. Thanh của Tân Hiệp Phát như vậy. Và một điểm đặc biệt nữa, năm nay chúng ta thấy phía trước mặt của mình là có rất nhiều cái bảng nè, bảng huyện Giang Thành, Kiên Giang, huyện Châu Phú, vân. Ngoài những cái huyện lỵ ở An Giang này thì năm nay còn có bên Kiên Giang một số, nói có Kiên Giang và Sóc Trăng cũng qua tham dự nữa. Và năm nay thì theo thông tin mình không biết có chính xác hay không, nhưng mà nếu như năm ngoái chỉ có khoảng 40 trên dưới 40 cặp đua thôi, thì năm nay là dự kiến là 64 cặp bò đua, có nghĩa là hôm nay là quy mô khá lớn. Vừa rồi thì cái cuộc đua ở Chùa Rô thì có khoảng 40 cặp thôi, cuộc đua địa phương thôi. Cuộc đua địa phương theo kiểu truyền thống. Ngày xưa thì ở Chùa Rô thì chỉ có 40 cặp, còn hiện tại thì nghe mình nhận được thông tin từ ban tổ chức là ngày mai tới 64
cặp đua. Và phải nói là 26 năm qua thì cái cuộc đua bò 7 núi tranh cúp truyền hình An Giang nó đã trở thành một cái hoạt động, một cái sự kiện thể thao mang tầm quốc gia, và thậm chí mình có thể nói là mang tầm quốc tế. Nếu mình biết nhớ không lầm thì trên toàn thế giới thì chỉ có 2 cuộc đua bò mà bò kéo bừa đó, giống cái kiểu này của mình, đó là ở Việt Nam mình và ở Indonesia. Nhưng quy mô thì ở Indonesia thì mình chưa được xem, chưa biết nó như thế nào, nhưng mà mình nghĩ rằng quy mô của cuộc đua bò 7 núi An Giang này càng ngày nó càng quy mô, càng ngày nó hoành tráng và càng ngày càng sôi động gay cấn. Ở ngay phía bên phải mình là có các anh chị bên đài truyền hình An Giang, họ đang trong công tác chuẩn bị, họ đang sắp xếp đặt máy để cho các VIP ngồi ở đâu rồi ngày mai làm lễ. Đây phía sau mình là khán đài, mọi người thấy đó. Hội đua bò 7 núi tranh cúp truyền hình to đùng luôn. Dạ. Cũng thực sự là thông qua video này cũng xin được gửi lời cảm ơn đến quý đài truyền hình phát thanh truyền hình An Giang đã giúp đỡ cho Colorman cùng với team Colorman được tham gia, được đồng hành trong cái sự kiện này. Bởi vì các bạn cũng biết là những cái sự kiện mà quan trọng như thế này thì những cái nhóm mà độc lập như mình không dễ gì nhận được cái sự hỗ trợ tác nghiệp đâu. Nhưng mà các anh các chị bên đài phát thanh truyền hình An Giang, đặc biệt là lãnh đạo đài An Giang cũng rất là khuyến khích, rất là ủng hộ cho Colorman, bởi vì cũng biết là Colorman cũng đang cố gắng nỗ lực để đưa những hình ảnh đẹp nhất của An Giang ra với bạn bè quốc tế, trong nước cũng như quốc tế. Đây, ở đây thì mình cũng xin giới thiệu với quý vị các bạn một chút xíu về cái đường đua ha. Đây, chúng ta thấy cái đường cái đường dưới đây thì nó đang rất là khô. Trong tối nay thì họ sẽ bơm nước vào. Có một cây thốt nốt bên kia nằm coi như là cây thốt nốt cô đơn nằm giữa cái sân đua bò. Cái này cũng mới trồng thôi nhưng mà rất đẹp, nhìn rất độc đáo. Nhìn cái cảnh này ai mà nghĩ đây là Việt Nam đúng không các bạn? Cứ nghĩ là ở Mojave hay là ở Arizona gì đấy, chứ đâu có nghĩ là như vậy, đâu ở Việt Nam. Thì cái đường này là từ cái đường này người ta gọi là, ở đây thì trong cái cuộc đua này mình cũng xin nói một chút xíu về cái thể lệ để quý vị các bạn cũng nắm là nó có 2 vòng, cũng là một vòng đua thôi, nhưng mà đây là người ta chia làm 2 đoạn. Một đoạn gọi là vòng hô, tức là từ đoạn xuất phát từ đây đó, họ sẽ chạy dài lên tới kia đó. Đây bọn nào cho ta thấy đấy là cái đường để thực hiện cái vòng hô. Rồi thì vòng hô là gì thì cái này mình cũng xin giải thích với quý vị các bạn là sẽ có 2 vòng, vòng hô và vòng thả đó. Vòng hô thì sẽ đi từ đây dọc cho tới tận xuống bên kia, tới cái lá cờ vàng bên nọ. Đây mọi người chắc sẽ thấy rất là xa, không thấy được cái lá cờ vàng đó. Đấy, cái lá cờ vàng bé bé đấy, nó sẽ là một cái cột mốc để đánh dấu từ cái lá cờ vàng đến đích là cái vòng thi gọi là vòng thả. Đấy thì cái vòng hô thì cái thể lệ nó thật ra thể lệ cuộc đua này, cuộc đua bò này rất là đơn giản thôi quý vị các bạn. Ở vòng hô thì 2 cặp bò. Cái cuộc đua bò này nó khác với tất cả các cuộc đua khác là mỗi lần đua chỉ đua một cặp và đấu loại trực tiếp, xong rồi cái đôi bò chiến thắng sẽ đi vào tiếp vào vòng trong, đơn giản là như vậy. Và đua một lần 2 cặp, tức là 4 chú bò. Có lẽ là với mình thì mình nghĩ rằng đua ngựa dễ hơn, tại vì đua ngựa chỉ có một anh nài ngựa, một con ngựa thôi, điều khiển 1 rất là dễ. Còn cái này là đua bò là một anh nài bò mà điều khiển tới 2 chú bò cùng lúc. Để chú bò này muốn chạy, một chú bò kia muốn chậm lại, chú bò này muốn nhanh, chú bò kia muốn chậm thì nó sẽ rất là khó điều khiển. Chính vì vậy cho nên cái vòng hô này đòi hỏi là cái sự khéo léo của người đua bò, là phải làm sao để kiểm soát là để cho không được phép để cho cái cặp bò của mình đạp lên cái bừa của đối thủ. Nhưng mà qua tới vòng thả là khi vòng thả tức là vòng sẽ tăng tốc để về đích, thì cái cặp bò nào mà đạp lên được cái bừa của đối thủ là cặp bò là chiến thắng. Colorman nói vậy mọi người hiểu không? Tức là nó có nó chia làm 2 đoạn mà gọi là vòng hô, thì nếu như ai đạp lên cái bừa của đối thủ là thua đó, bởi vì cái vòng hô này phải duy trì tốc độ chậm
sàn xe chạy thích điều khiển chậm chạp đó. Hãy mà anh nào mà chạy nhanh, anh nào mà vội vàng muốn lướt lên trước, đạp vô bụng, đạp vô cái bừa của anh kia là lập tức là xong phim, bị loại ngay. Nhưng mà qua cái vòng thả là phải tăng tốc, và tăng tốc thì anh chạy trước mà chạy chậm thì sẽ bị anh chạy sau đạp lên cái bừa, chỉ đạp lên cái bừa như vậy là khiến cho anh chạy chậm hơn, anh thua đó. Cái quy luật, cái luật chơi nó đơn giản là như vậy. Nhưng mà các bạn ngày mai các bạn sẽ được chứng kiến những cái cặp vó bò tung vó bùng văng tung lum nó trên bùng văng tuyệt vời vô cùng. Ở phía sau anh nói mà ngồi hóng anh. Gật đầu lia lịa. Đấy, thì chút không khí chiều nay thì có vẻ là hơi lộng gió chút xíu, nó có mát. Bây giờ là 3 giờ 15 phút thôi thì mình cũng xuất hiện đây để coi sắp xếp. Đó, phía bên kia là mình được đặt một cái dàn giáo hút thuốc bên kia đó, nhờ đài truyền hình phát thanh truyền hình An Giang các anh ủng hộ cho mình được đặt một cái dàn giáo sát ở bên, sát với lại cái dàn giáo của đài luôn. Sẽ có một cái máy để đặt để đón những chú bò về đích tung vó hoành tráng đẹp lắm các bạn ơi. Đấy, mọi người có thể thấy là không khí ở đây hiện tại bây giờ cũng chưa đông đâu, chút chiều nữa, chiều bắt đầu là chúng ta mới thấy tấp nập. Bên kia thì mình biết là bên kia bắt đầu là người ta, các nhân viên ở đây họ bắt đầu bơm nước vào trong cái mảnh ruộng bên kia rồi. Cái mảnh ruộng bên ngoài bên kia là nó sau các cái máy đó là cái khu báo chí đó. Các bạn có thấy để cái chữ khu báo chí thì cái khu đó chính là phía sau đó là cái khu mà bò sẽ ra đó để chờ để thi đấu. Và sau đó thì bò sẽ được đưa vào đây để đi thi đấu, để đi từ cái đường kia đi vào rồi thi đấu ở đây. Thì tối nay bắt đầu mình nghĩ sẽ rất nhộn nhịp khi người ta bơm nước vào đây, bắt đầu bơm nước vào đây để cho đất bùn nó mềm ra để mai bò nó đua thì mới chạy tốt được. Rồi, thôi một ít phút để ghi lại không khí ở đây nha. Rồi hy vọng rằng tối nay cũng xin chia sẻ với quý vị và các bạn là các bạn đội ngũ của mình sẽ đi vào 5 vùng ở nhà của một vài tay đua mà gọi là tay đua hùng xám ở vùng đất An Giang này, Tịnh Biên lẫn Tri Tôn, để đón, để đi cùng với các anh ấy đi ra ngoài đường đua vào lúc chuẩn bị lúc 2-3 giờ sáng để xem cái không khí chuẩn bị của họ thế nào, để mình ghi lại những cái thước phim mà mình nghĩ rằng là sẽ vô cùng tuyệt vời, làm sao để mô tả một cách chân thật nhất, một cách độc đáo nhất và một cách đầy đủ nhất về cái cuộc đua bò 7 núi An Giang mà mình nghĩ rằng nó xứng đáng là một cái sự kiện thể thao mang tầm quốc tế, truyền thống và mang tầm quốc tế. Và hy vọng rằng những cái thước phim đơn giản nhỏ nhoi của mình sắp tới sẽ giới thiệu được thật nhiều hình ảnh của đất nước con người Việt Nam nói chung và đất nước con người của tỉnh An Giang nói riêng ra với bạn bè quốc tế. Xin chào tạm biệt quý vị và các bạn. Bây giờ mình sẽ đi vô ô thum nha. Đó, để coi có món gà nướng không nha. Đợt trước đi khuya đi trễ quá không quay được. Bây giờ hôm nay ở đây rất gần ô thum, mình cũng sẽ cố gắng quay một trong những cái hồ đẹp nhất ở cái vùng đất Tri Tôn này.